Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với cái video tiếp theo trên kênh YouTube của mình ha. Ngày hôm nay là mình sẽ làm cái video clip đánh giá về cái dòng nước nhớt Venom full tổng hợp toàn phần này 10,40 ha. Mình đã sử dụng được cái lon nước này là 2.000 cây rồi các bạn, hơn 2.000 xíu luôn á. Dòng nhớt thì cũng đến từ UAE các bạn. Cái này là sản xuất tại UAE nhưng mà theo công nghệ là theo công nghệ của Đức nữa các bạn. Cái dòng nhớt Ả Rập nhưng mà được sản xuất theo công nghệ của Đức các bạn, Germany nữa. Thì mình sẽ có số đánh giá như sau nè. Trong cùng cái tầm giá này nha, trong cùng các tầm giá những cái dòng nhớt full tổng hợp giá rẻ mà dưới 90.000 đi, tại vì mình mua cái này còn khoảng 8 mấy. Nói chung là những dòng nhớt full tổng hợp dưới 100.000 đi. Đây giữa ba thằng này nè, thằng Betron nè, ở đây là Rafon nè, và đây là Venom. Thì Venom đúng theo công nghệ của Đức á, thì nó ăn đứt hai thằng này luôn, ăn đứt về mọi khía cạnh luôn các bạn. Là giống như là bây giờ nè, đi nó vào số và nhất về cái khả năng vận hành vào số nè, nó êm nè các bạn. Rồi cái nó đi được lâu hơn nữa. Như hai ông full tổng hợp này, Betron với Rafon này á, thì hai ổng đi chừng khoảng 1.500 cây ha. Còn đây nè, cái này đi có thể đi được tới 2.000 cây luôn các bạn. 2.000 cây là hồi nãy mình thay nhớt ra rồi, cái độ nhớt vẫn còn, cái độ nhớt vẫn còn nhờn á. Với lại cái nữa là thằng này nè, là nó đi xa được nữa các bạn. Nó đi xa thì cũng không phải là quá ngon nhưng mà tạm ổn hơn hai thằng full tổng hợp giá rẻ này. Thì ba thằng này cái giá cả nó xem nhau á, nhưng mà thằng này lại là ngon hơn nè. Thằng này theo công nghệ của Đức, còn hai thằng này là cái thằng Rafon này á. Các bạn đi tới cái kia, các bạn đi từ 0 km cho tới khoảng 1.600 cho tới khoảng 1.900 á, thì bắt đầu á, là ảnh sẽ bị ì máy nha các bạn. Nó sẽ bị ì, nhưng mà nhìn chung là đi rất là lâu. Nói chung 90.000 cho một lon nhớt như thế này mà các bạn đi được 2.000 cây là quá ok rồi bạn ha. Thật sự là đi rất là êm luôn, vào số, nhẹ số, cực kỳ nhẹ số luôn. Các bạn đi phố, mình làm các bạn đi cà phê đi phố cũng êm nè. Nó thì nó không quá bốc. Đây là dòng nói chung là full tổng hợp giá rẻ thì đa số là dòng nhớt êm. Rồi thằng này nó đi xa được nè, đi xa ngon nè. Còn hai thằng này đi xa là nó hơi nóng máy nè, còn thằng này đi xa này nó cũng rất là mát máy nha. Sao nó quá ngon như vậy mà sau này mình lại không có sử dụng nó nữa, thì mình cũng xin thông tin với các bạn luôn là hiện tại cái mẫu này dường như là bên các đại lý nhập nhớt của Việt Nam người ta đã bỏ cái mẫu, hình như là bên nhà sản xuất người ta đã bỏ cái mẫu 0.8 rồi bạn. Nó chỉ còn có mẫu 1 lít ha. Mà chiếc xe của mình á là mình chiếc Honda Way của mình thì mình đi 0.8, nên ngày hôm nay mình đã đổ lại con này, con Havoline nè. Thằng này là cũng vô địch trong tầm giá luôn, tầm khoảng 100.000 thằng này là vô địch nè. Thậm chí nó có một số phần nó còn nhỉnh hơn cả thằng Motul 31 server nữa nha. Với Catron Power là không có cửa với thằng Havoline này á. Nó êm mà nó đi xa được nè, rồi nó mát máy. Còn thằng Motul 31 thì nó bốc nhưng mà nó gào. Thì nói chung hai nhớt thì được cái gì mất cái kia. Còn cá nhân mình thích thằng này hơn Motul 31 server. Đây Motul 31 server nè. Rồi trở lại với cái lon nhớt này đi. Nếu như mà sau này á mà mình mà mấy cái đại lý ở nhớt ở Việt Nam, mấy cái cửa hàng bán nhớt á có nhập cái dòng nhớt thì về thì chắc chắn mình sẽ sử dụng dòng nhớt thì lại, nhưng mà phải nhập đúng dòng 0.8 thì mới sử dụng được. Còn mua 1 lít về thì chiết ra chiết vô rất là cực. Cao các bạn. ABI là chỉ số cấp nhớt nè, SN nè, chỉ số bảo vệ bố nồi nè, Yaso nó cũng là M2 nè. Với lại mình có cảm giác như là những cái thành phần phụ gia trong cái lon nhớt full tổng hợp này nó cũng là phụ gia tốt hơn hai thằng này. So nếu như mà để ba thằng full tổng hợp giá rẻ này đó thì thằng này là tốt nhất nè, tới này và tới này. Thật ra còn hai loại full tổng hợp giá rẻ nữa là Kata Daichi và Arian, nhưng mình chưa có thời gian để mình test hết ha.
Nhưng mà trước mắt là mình thấy thằng này là ok nè, ngon tốt nè. Nếu cái dòng lon nhớt này mà các anh em nào mà chạy shipper, mà chạy sơm công nghệ hay là dân sale mà cần đi lại nhiều á, một ngày đi khoảng trên trăm cây cho tới 200 cây thì đi lon này vẫn được các bạn. Tại nhìn chung á, nó đi xa thì nó cũng là ổn, chứ nó không phải là quá bốc như tụi Motul. Nó ổn thôi, nó không có hiện tượng xào máy, nó gào máy thôi. Thì mình thấy nó cũng sẽ tính ra nó cũng xem như thằng Havolite này thôi. Nhưng mà dù sao thì ví dụ như lon nhớt full tổng hợp mà nhất lon thì nhìn nó cũng uy tín chất lượng hơn thằng Havolin này. Nhưng mà ác có cái là bây giờ nó lại không có cái lon 0.8. Thiệt hiếm có một cái lon nhớt nào mà dưới mà khoảng 90.000 mà nó đi được 2.000 cây lắm. Mình trải nghiệm thử lon này mình cũng thấy khá bất ngờ về em nó đó. Nếu như mà sau này mà có lon 0.8 thì chắc chắn mình sẽ mua lon 0.8 mình xài nữa. Hôm nay mình mới để ý luôn nè, là cái lon này là nó sản xuất theo cái tiêu chuẩn của Đức nè, mặc dù nó là nhớt Ả Rập nha các bạn, nhà chữ Ả Rập nè, nhưng mà nó lại sản xuất theo công thức của Đức Germany nè, 10W40 nè, nhớt tên là Venom ha. Các bạn nếu như có muốn sử dụng lon nhớt này thì có thể trải nghiệm ha, mình thấy nó là ok á. Cái lon nhớt Venom mà mình mới vừa quay cho các bạn xem á, thì theo như mình thấy như vậy nè, nó đi được có thể một lon nhớt tổng hợp đó có thể nó đi được tới khoảng 3.000 cây. Cái đó là theo ý kiến cá nhân, cảm nhận cá nhân của mình nha. Tại vì các bạn biết sao không, là mình á, là mình dân shipper, mình dân sale, mình đi liên tục luôn, ngày có thể là mình đi 100 cây nè, 150 cây, 200 cây, có một số cái km một ngày mình đi khá là nhiều. Thành ra tới khi 2.000 cây á, thì cái động cơ bạn nghĩ đi, một ngày nào cũng chạy liên tục như vậy á, thì đi sale nè, một ngày 100 cây nè, rồi mình chạy shipper là ngày cũng khoảng 150, 200 cây nè, chạy liên tục như vậy thì đâm ra cái nhớt nó sẽ hao hụt, và cái độ nhớt nó sẽ hao hụt cấp, cái nhớt nó sẽ bị xuống cấp là điều nhanh, đều bình thường. Thành ra 2.000 cây thay ha. Còn như mấy anh chị em công nhân nè, người ta đi làm sáng đi chiều về xong rồi, hoặc là mấy bạn mà đi phố đi cà phê nè, đổ nhớt nó vào để đi cà phê thì mình nghĩ chắc có thể là nó kéo được khoảng thêm, mình nghĩ có thể nó đi được khoảng tới 3.000 cây luôn đó các bạn. Mà thật sự một lon nhớt 90.000 mà đi được khoảng cho 90.000, mình thấy đi 2.000 cây đã là ngon rồi. Còn mà bạn nào mà tiết kiệm, hoặc là như mình nói anh chị em công nhân mà đi làm á, là có thể đi làm mà đi số km một ngày mà dưới 50 km á, nói thiệt đi được cũng khoảng 3.000 cây luôn á. Cái lon nhớt 90.000 mà mình thấy nó quá tốt luôn mà, nên mình mới quay mình chia sẻ lại cho các bạn á. Nhưng mà 90.000 á là các bạn biết như thế nào không, là các bạn tự mua về các bạn thay nha. 90.000 là mình tự mua về mình thay ấy, mình đặt ở trên Lazada, mình biết cái chỗ uy tín mình đặt mình mua về mình thay á. Còn ở ngoài cửa hàng có thể là nó là 150, có thể là nó bán tầm khoảng 120, 130 là điều bình thường, có khi là tới 140.000 luôn. Mình xin lỗi nha, nãy mình quên nói là cái giá đó là giá mình mua về mình tự thay. Mà bây giờ cái vấn đề thay nhớt xe máy mình thấy nó cực kỳ dễ luôn rồi các bạn. Mua về tự thay nhiều khi giá còn rẻ hơn là mình ra ngoài mình mua nữa. Thay có nhiều đâu mà mình mỗi lần thay nhớt là mỗi lần mình tự thay nhớt nè là mình tiết kiệm được 30.000 á, 30 cho tới 40.000. Mà các bạn tính đi, 10 lần vậy là mình đã lời được 400 rồi. Còn về cá nhân mình á, là lúc trước á, là mình sử dụng qua hai cái dòng full tổng hợp giá rẻ, là các bạn thấy dòng Rafon với Petron. Thì các bạn thấy á, mình á, là mình mua cái thằng Venom này về, mình thật sự lúc đầu mình không có đánh giá cao đó đâu. Mình nghĩ chắc giá rẻ chắc nó cũng không có được ngon, nó cũng tàn như hai kia thôi. Nhưng mà thực sự sau cái quá trình sử dụng khoảng 2 cây thôi, sao giá có 90.000 mà nó ngon dữ vậy ta. Thì mình hồi lúc trước á, là mình chuyển qua mình làm sale á, thì mình một ngày mình đi ít hơn là mình làm shipper. Sale một ngày đi 60-70 cây tàn, rồi sau này mình chạy vừa sale vừa shipper mà chạy xen kẽ nhau, thì mình nói thôi kệ mua đại cái lon nhớt này đi. Tại lúc đó là cái kinh tế nó cũng không được mạnh lắm, thôi đổ cái lon nhớt 90.000 này được rồi. Mà đổi vô chạy trời ơi cực kỳ luôn, cực kỳ thích luôn. Lời ăn tiếng nói của mình á, nhiều khi mình nói chuyện nó không có được hay, không được lưu loát,
bạn thì như mình cũng chia sẻ thật lòng về cái cảm nhận của mình như thế nào, mình chia sẻ thật lòng đối với các bạn thôi. Thì các bạn thấy cái video clip của mình hay á, mình chia sẻ đúng á, thì các bạn cho mình xin một like, một đăng ký với một chia sẻ kênh với chia sẻ cái video của mình ha. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi kênh YouTube của mình. Các bạn có thắc mắc hay là có cái gì mà cần bạn và mình bị mắc sai lầm trong quá trình mình làm video á, thì bạn cứ comment dưới đi. Thắc mắc thì mình sẽ giải đáp, còn cái nào các bạn không hài lòng á thì các bạn cứ comment, thì mình sẽ rút kinh nghiệm để mình sửa ở trong những cái video tiếp theo.